Ngon quá, cũng ngon ghê. Cái đồng đất sình nó không được mật lắm, nhân kinh luôn. Nhớ ngày mà sương ở đâu mà mù mịt thì cũng nắng quá là biết đi làm gì ta. Muốn trọ chứ sao cũng vậy. Giờ tháng 2 rồi, vẫn còn củ từ người ta bán. Làm gì là nắng quá là không muốn đi làm cái gì nữa. Giờ nắng quá là động ơn. Lội ra kia thử kim bắt cái nắng nước nó rút rồi, cạn nước không rồi. Kim cái về nướng ăn.
rồi mà xong mà. Xong chỗ kia nó sâu quá, cái vực sâu quá thì xuống không được. Quá. Kiếm được con nữa đỡ, con nữa về được rồi.
tới đây rồi dính khúc này trên này cứng quá nó không lôi cái cầu lên đúng rồi. Mình ấy chứ hôm quá rồi bỏ đi câu miết rồi bỏ công việc ở nhà dọn cho nó sạch sẽ chứ còn rau còn rết thì không lên câu hoài vậy đâu bữa nào rảnh đi bữa thôi. Ôi da đã quá hai con hả nuôi cỡ này rồi đi quét cỡ này đi quán rồi phải nhàn khó làm nữa ông bà nói rồi muốn nghèo qua đây nuôi vịt vịt nó ăn quá nghèo phải mẹ quá rồi quá vô thường cả ký á lọt cái thùng nằm ngang nằm quanh vòng với mình cả ký á. Rồi rảnh đi câu đi rảnh đi câu tiếp. Bắt được hai cá ngon nữa. Nóng quá.
sợ. Mình cũng đi bắt được mấy con cá đó ăn mấy ngày ẩn đỡ tốn tiền mua thức ăn khỏe rồi. Đi bắt một chút rồi được mấy con nó ăn mấy ngày rồi. Giờ lèm đi ướp nước. Bữa nay bắt được mấy con nướng ăn cho nó đã, nó thèm cá nướng không. Đi bắt một chút rồi được mấy con nó ăn mấy ngày rồi. Giờ lèm đi ướp nước. Bữa nay bắt được mấy con nướng ăn cho nó đã, nó thèm cá nướng không. Nướng nè. Ra đây đó. Nướng hết, nướng để nó được lâu, ăn được mấy ngày. Nướng đã lắm. Trời. Dữ vậy nè. Trời ơi, nhớ xong hả mày? Trơn quá. Chết. Sắp đẻ rồi. Này. Có đồ cậu giải người ta bén lẹm nó mau. Mình đâu có lẹm thường lẹm đâu mà mua cái đó. Mua cái đồ nậu giải như ở ngoài chợ mấy người ta chiên liệp bán cá đó làm nó mới màu.
Trời không biết thật. Để nó mới hết nhớ mày. Nhớ kìa.
mấy bạn. Biết mấy ngày vậy cái này rồi. Thật nó ngon. Ngon quá. Làm ngon. Còn bơ miên là ớn nè. Béo quá. Ớn nữa.
cứng vậy. Ngoại khó khăn quá vậy mày.
Chắc rồi đó. Chưa nữa. Mẹ mày được rồi đó.
liền ba tre kia mà ghét lên hết. Sao không nới là không có tre mà nới ra. Chắc phải đi mua một ký lưới. Một ký lưới về kéo lên. Còn cái tre để dành rồi còn nới dần su nữa kìa. Cái tre đó là nới cái dần su, không có tre là có bụi tre kia mà đi kiếm người. Làm ba tre hết là không có tre làm. Đi lưới về kéo ra. Kéo dần đậu. Biết nếu mà ông kéo vuông cái đường này ra đấy. Đây có 4 mấy chắc. Kiếm nó cổ 4 mấy chắc. Đây là Ông phải trồng gì đây? Bò hồ lô hả? bí mướp. Bữa trước con thấy có dàn mướp mà. Hả? Bữa trước con thấy có dàn mướp rồi mà. Mướp ở nhà nó tàn rồi. Dàn mướp rồi mà. Ừ. Mấy bữa lâu thấy chị Hoa mang ra. Có nữa chị Hoa mang ra bán cho con. Lúc nào có Con mua chứ con không có xin nha. Tại vì lâu chị Hoa chỉ mang ra chị bán cho con á. cái này nhiêu tiền là cân chưa? Con mang về cân đã. Đúng, bây giờ giỏi quá chiên biết con ơi. Không ạ? Hả? 40.000. 40.000. May chứ không ăn gì bạc đó. Đi ông. Dư chứ được. Đưa ông bắt cắt ra. Cắt gì đâu cắt. Dư lỡ có dư rồi lấy hết luôn, sợ thiếu thôi. Đây. Rồi con cảm ơn ông Long nha. Cảm ơn cháu nha. Đâu? Chờ chị Hoa chị lấy chồng hai là chờ chị Hồng lấy chồng hai là quyền của nó chứ ai biết. chờ hai chị đã đi lấy chồng xong rồi hắn đi đâu đi nha. Trời, muốn nó đi sớm càng tốt. Ừ. Từ từ. Chứ Ông cứ sống lành mạnh, sống khỏe, sống vui là ăn uống lành mạnh là ông sống trong 20 tuổi. mình cô đơn nó mệt lắm, khổ Sao lắm. cô đơn? Tự nhiên có con có cháu cháu ngoại cháu nội rồi
Sự nghiệp đang lên Ở đâu này, kiếm ra sự nghiệp mày- có đang lên vù vù, ông cứ đòi đi bán muối. mấy bà các ông có sự chứ. mà chỉ tao đi. Chán ông ghê luôn. Thôi, nói tóm lại là chúc ông là cứ sống vui sống khỏe, sống 20, 30 năm nữa. Chịu không? Được Nha. không? Được chứ. Khỏe lắm. Ừ, cảm ơn nè. Chân thẳng không có đau. Đúng không? Ừ. Tim gan phèo phổi vẫn Đỡ bớt kè rồi, chịu kè không nổi.